Vô Toàn. Sao? Đó là Quyết Mây. Tránh mau đi. Bao phủ hẻm núi. Quyết Mây đã được bao phủ hoàn toàn. Ngôi đền xanh. Hãy tập trung sức mạnh của ta vào hang Quyệt Quyết. Ta phải cứu anh Kỳ trước. Quyết Mây đã tiến đến núi Dương. Bạn của ta đang ở đó. Ngươi muốn quay lại cứu họ không? Trong lúc đang đánh nhau với kẻ thù, ngươi sẽ không bỏ người của ngươi trừ khi đánh nhau chứ, đúng không? Ta hiểu. Ngươi đi đi. Nếu ngươi thua trận này, nó cũng sẽ là một sự sỉ nhục cho chúng ta. Hãy cẩn thận. Có một sức mạnh của sự công bằng trên thế gian. Ta đã đọ sức ngay. Thật không may ta đã không tích lũy nó. Nếu ta có thể, ta muốn tìm lại được sức mạnh đó. Cuối cùng ta cũng có cơ hội để chứng tỏ khả năng. Cuối cùng ta lại gặp nhau đây. Nhưng ngươi không còn là Quyết Ma. Ngươi chỉ là một con chó coi hang Quyệt Quyết, chẳng quan tâm đến quá khứ. Ta nghĩ sư phụ ngươi đã biến ngươi thành một tên hề. Quan liêu quá hả? Ngay bây giờ ta cảm thấy ngươi rất khác. Trái tim ngươi nặng trĩu. Nhưng ta thật hồ hởi. Giờ ta đã nhận ra ý nghĩa của sức mạnh. Sức mạnh của ta đang liên tục phát triển. Còn ngươi, đối với ta, ngươi chỉ như một con muỗi. Nếu ta nói hơi lớn, chắc ta thổi ngươi bay mất. Anh Kỳ ở dưới đó. Ngươi tìm gì hả? Ngươi tìm nàng ta phải không? Để ta cho nàng bay lên 10 người mới có thể nhìn thấy nàng rõ hơn. Đó chỉ là thể xác của nàng. Linh hồn của nàng ở ngay đây. Không thể. Còn một vài linh hồn khác thì ở trong người. Con người của chính ngươi ở đâu? Ngươi muốn biết hả? Vào đây sẽ thấy. Quyết Ma. Anh Kỳ. Thần sấm kiếm. Không, Quyết Nguyệt sẽ hút hết mất thanh kiếm của ngươi. Nếu hút mất thanh kiếm của ta.
Hãy lấy linh hồn trong thân xác của anh Kỳ, rồi cứu cô ấy. Ý kiến hay đi. Đừng tháo cây nữa. Quả Thiên Kiến, người sẽ không giết ta, vì trong ta có linh hồn của anh Kỳ. Người không cần phải nhắc ta, ta sẽ không giết ngươi. Ta chỉ muốn thứ trong người ngươi. Âm canh chừng linh hồn của Linh Kỳ. Quả Thiên Kiến. Sư phụ. Quả Thiên Kiến, định mệnh của ta tùy thuộc vào sự thành công của ngươi. Đừng do dự, đi ngay. Định mệnh của ta tùy thuộc vào sự thành công của ngươi. Đừng do dự, đi ngay. Đi thôi. Sư phụ, nếu có chuyện gì xảy ra, để ta lo. Ta sẽ lo liệu. Khi điều đó xảy ra, chúng tôi sẽ đợi nàng quay về học đường. Sư phụ, cuối cùng ta đã được giải thoát. Thế ngươi là Âm hay là Trường không? Tốt hơn hết cứ gọi ta là Âm. Người không thể sử dụng thiên lôi kiếm trong xứ sở hiện tại của người. Chúng ta phải làm điều đó. Ta phải hợp nhất. Đúng. Hãy trở lại đỉnh Nga Mi, nơi mà thể xác ta đang ở đó. Nhận ra cái này không? Đó là Quả Thiên Kiến. Đó là vũ khí lợi hại nhất ở Obi. Để xem ngươi có thể làm được gì nào. Quyết mây. Ta phải chuẩn bị để hợp nhất ngay. Học đường sống sót. Chúng ta vẫn sống. A Di Đà Phật. Mở mắt ra. Đây chính là sức mạnh của sự thật. Sức mạnh là của tất cả chúng ta. Điều thân xác của Quả Thiên Kiến cho ta.
Xem này, xác của ngươi. Muốn nuốt chửng ta ư? Nhanh lên, chúng ta phải cứu Hoạt Thiên Kiến. Nếu xác ông ấy bị hủy diệt, ông ấy sẽ biến mất mãi mãi. Hoạt Thiên Kiến, chúng tôi đã tìm thấy thân xác của người. Buồn quá đúng không? Vì hiện giờ xác của ngươi đang ở trong bụng của Du Toàn. Chẳng bao lâu ngươi sẽ trở thành linh hồn thứ 1000 của ông ấy. Ngươi sẽ là nô lệ của ông ấy mãi mãi. Ngươi cũng sẽ đạt được một điều, và đó là sống nốt quãng đời còn lại nơi đây. Ngươi không thể đánh lừa ta, thậm chí ngươi cũng không thể nhắm mắt. Ta đã với người lên hàng nhữ, người lên hang Nguyệt Quyết, thế nên ta có thể lấy đi hết sinh lực của ngươi mỗi lần ngươi đụng phải ta. Ta đã lấy hết sinh lực trong ngọn lưỡi minh của ngươi. Thử mà xem, nếu ngươi không tin ta, ta sẽ cho ngươi những gì ngươi muốn. Ta sẽ ở lại đây và chết cùng ngươi. Sư phụ Thiên Nghiệm, chúng ta không thể thoát ra được. Ta đã bị bao vây. Đó là linh hồn của Du Toàn. Thần sống, đưa sư phụ đi ngay đi. Cẩn thận. Sư phụ, giờ thế nào? Ta phải hợp nhất. Ngươi không lưỡng lự như Trường Không đã làm. Lần này thì không, hãy hợp nhất. Thiên Kinh, lửa thần sấm. Thiên Lôi Sơn Kiếm đã miêu tả âm và dương. Âm và dương thật xứng đôi vừa lứa. Kiếm nam phải tuân theo với sức mạnh của thanh kiếm của anh ta và hòa thành một.